Xin chào các bạn, mình là Hà Thanh, hiện tại khiêu vũ là môn thể thao mình yêu thích nhất. Chính vì vậy mình xây dựng kênh YouTube Hà Thanh Việt Nam để phục vụ cho bản thân, bạn bè cũng như chia sẻ chủ đề này với các bạn có quan tâm. Tuy nhiên việc phát triển kênh này cũng khá nhiều chông gai. Nghiên cứu thuật toán YouTube nhằm cải thiện phạm vi tiếp cận của khán giả trên kênh YouTube là chủ đề chính của bài viết này. Sau đây là nội dung mời các bạn cùng nghe. Cải thiện phạm vi tiếp cận của khán giả trên YouTube đòi hỏi một chiến lược tổng thể và nhiều nỗ lực liên tục. Dưới đây là một số cách để tăng sự tiếp cận và tạo một nền tảng YouTube phát triển. 1. Bám sát tiền đề hoặc định dạng nhất quán cho video YouTube có thể giúp tạo sự nhận biết và tạo dựng một thương hiệu cá nhân mạnh mẽ trên kênh của bạn. Điều này có thể giúp cải thiện phạm vi tiếp cận của bạn bằng cách thu hút và duy trì sự quan tâm của khán giả. Cụ thể là thương hiệu cá nhân và mẫu video. Xác định một thương hiệu cá nhân cho kênh của bạn bằng cách sử dụng một mẫu video hoặc một phong cách video nhất quán. Điều này có thể bao gồm cách bạn biên tập video, hình ảnh thumbnail và sử dụng âm nhạc hoặc những yếu tố đặc trưng khác. Nền và thiết kế hình ảnh. Sử dụng một nền hoặc thiết kế hình ảnh nhất quán trên tất cả video của bạn. Điều này giúp tạo ra sự nhận biết mạnh mẽ và giúp video của bạn nổi bật trong danh sách video gợi ý của YouTube. Tiêu đề và mô tả. Duy trì một định dạng tiêu đề và mô tả nhất quán cho tất cả video của bạn. Điều này giúp video của bạn dễ dàng tìm kiếm và liên quan đến nhau. Lịch phát hành. Xây dựng một lịch trình phát hành video đều đặn và tuân thủ nó. Điều này giúp khán giả của bạn biết khi nào có video mới và thúc đẩy sự kỳ vọng. Hãy duy trì một lịch trình đều đặn để cung cấp nội dung mới và không để khán giả chờ đợi quá lâu giữa các video. Chủ đề hoặc thể loại nhất quán. Chọn một hoặc một số chủ đề hoặc thể loại nhất quán để tạo sự đa dạng trong nội dung của bạn. Điều này có thể giúp bạn thu hút một đối tượng khán giả cố định. Cách biểu diễn và giao tiếp. Xác định cách bạn sẽ biểu diễn và giao tiếp trong video của bạn. Điều này có thể bao gồm cách bạn nói chuyện, phong cách trình bày và cách tương tác với khán giả. Chất lượng nội dung. Hãy tạo nội dung hấp dẫn, thú vị và giá trị cho khán giả của bạn. Nội dung cần phải phản ánh sự quan tâm của bạn và có tính độc đáo. Đảm bảo rằng tất cả video của bạn đều chất lượng cao và cung cấp giá trị cho khán giả. Khán giả sẽ trở lại nếu họ thấy nội dung hữu ích và thú vị. Thường xuyên cập nhật nội dung, chăm sóc việc chỉnh sửa video và âm thanh để đảm bảo chất lượng cao. Nhớ rằng tính nhất quán trong các yếu tố trên giúp bạn xây dựng thương hiệu cá nhân và tạo dựng niềm tin với khán giả của mình. Điều này có thể cải thiện phạm vi tiếp cận của bạn bằng cách tạo sự nhận biết và thúc đẩy sự quan tâm của khán giả. 2. Sử dụng các công cụ đề xuất và chiến lược từ nhiều nguồn khác nhau. Dưới đây là một số gợi ý cụ thể. Tối ưu hóa SEO. Sử dụng các công cụ SEO như Google Keyword Planner hoặc các ứng dụng bên ngoài để tìm từ khóa phù hợp với nội dung của bạn. Điều này giúp video của bạn dễ dàng tìm thấy trong các kết quả tìm kiếm trên YouTube và các công cụ tìm kiếm khác. YouTube Analytics. Sử dụng YouTube Analytics để theo dõi hiệu suất của video và kênh của bạn. Điều này giúp bạn hiểu rõ hơn về hành vi của khán giả và điều chỉnh chiến lược dựa trên số liệu này. Công cụ nghiên cứu từ khóa bên ngoài. Sử dụng các công cụ nghiên cứu từ khóa bên ngoài như Ahrefs, Semrush hoặc Moz để tìm hiểu về từ khóa liên quan và xu hướng tìm kiếm trên YouTube. Điều này giúp bạn tạo nội dung liên quan và thu hút hơn. Quảng cáo YouTube. Sử dụng quảng cáo trả tiền trên YouTube để tạo sự nhận biết và thu hút khán giả mới. Bạn có thể sử dụng Google Ads để tạo và quản lý quảng cáo trên YouTube. Chia sẻ trên mạng xã hội. Chia sẻ video của bạn trên các mạng xã hội như Facebook, Twitter, Instagram và LinkedIn để tạo ra sự tìm thấy ngoài YouTube. Chia sẻ trên trang web và blog cá nhân nếu bạn có một trang web hoặc blog. Hãy nhúng video của bạn trên trang web hoặc viết bài blog liên quan đến video của bạn để tạo sự kết nối giữa các nền tảng. Hợp tác với người nổi tiếng hoặc kênh khác. Hợp tác với các người nổi tiếng hoặc kênh khác có sự kết hợp với nội dung của bạn để tạo sự chia sẻ và tiếp cận mới. Chăm sóc cộng đồng. Tương tác tích cực với cộng đồng YouTube bằng cách bình luận và tương tác với các video khác, tham gia vào các diễn đàn và nhóm liên quan đến lĩnh vực của bạn. Kênh thứ cấp. Xem xét tạo các kênh thứ cấp hoặc video cùng chủ đề để mở rộng sự hiện diện của bạn trên YouTube và tạo sự nhận biết thương hiệu. Tạo video chất lượng. Đảm bảo rằng tất cả video của bạn đều có chất lượng cao và cung cấp giá trị cho khán giả. Chất lượng nội dung sẽ thu hút và duy trì khán giả. Khi áp dụng một hoặc một số trong các gợi ý trên, bạn có thể tăng phạm vi tiếp cận của kênh YouTube của mình và thu hút nhiều khán giả hơn. Điều quan trọng là kiên trì và liên tục cải thiện nội dung của bạn để thu hút và giữ chân khán giả. 3. Tạo hình ảnh thumbnail có thể nhấp vào. Clickable thumbnail là một yếu tố quan trọng để cải thiện phạm vi tiếp cận của bạn trên YouTube. Một hình ảnh thumbnail hấp dẫn và thú vị có thể thu hút sự chú ý của khán giả và làm cho họ muốn xem video của bạn. Một số gợi ý để tạo hình thumbnail hiệu quả. Hình ảnh rõ ràng và liên quan.
Hãy sử dụng hình ảnh rõ ràng và liên quan đến nội dung của video. Thumbnail nên phản ánh chủ đề chính của video để tạo sự kết nối với khán giả. Sử dụng hình ảnh của bạn, nếu có thể, sử dụng hình ảnh của bạn hoặc các hình ảnh tương tác với nội dung. Hình ảnh người có thể tạo sự kết nối và gợi cảm hứng cho khán giả. Sử dụng văn bản và tiêu đề, đặt tiêu đề ngắn gọn và hấp dẫn lên hình thumbnail để mô tả chính xác nội dung của video. Sử dụng phông chữ và màu sắc dễ đọc và nổi bật để làm cho tiêu đề nổi bật. Màu sắc, sử dụng màu sắc tươi sáng và hấp dẫn trong thumbnail của bạn. Màu sắc có thể tạo sự nổi bật và thu hút sự chú ý. Tạo đặc trưng riêng, tạo một phong cách đặc trưng riêng cho thumbnail của bạn để tạo sự nhận biết thương hiệu. Điều này giúp video của bạn dễ dàng nhận diện trong danh sách video gợi ý. Kiểm tra và điều chỉnh, thử nghiệm nhiều hình thumbnail khác nhau và kiểm tra xem những hình nào hoạt động tốt nhất bằng cách theo dõi hiệu suất của video. Điều này giúp bạn tối ưu hóa thumbnail của mình theo thời gian. Tuân theo quy tắc của YouTube, đảm bảo rằng hình thumbnail của bạn tuân theo quy tắc và hướng dẫn của YouTube về nội dung không thích hợp hoặc gây lừa dối. Hãy nhớ rằng hình ảnh thumbnail là điều đầu tiên mà người xem thấy khi tìm kiếm video trên YouTube. Vì vậy, nó rất quan trọng trong việc tạo sự ấn tượng ban đầu và tăng khả năng người xem nhấp vào video của bạn. 4. Tối ưu hóa video của bạn cho từ khóa trọng tâm là một phần quan trọng của chiến lược SEO trên YouTube để cải thiện phạm vi tiếp cận của bạn. Các bước làm như sau. Tìm kiếm từ khóa liên quan, sử dụng công cụ nghiên cứu từ khóa như Google Keyword Planner, Ahrefs, Semrush hoặc TubeBuddy để tìm các từ khóa liên quan đến nội dung của bạn. Từ khóa trọng tâm cần phải liên quan chặt chẽ đến chủ đề của video và có lượng tìm kiếm đủ lớn. Chọn từ khóa chính. Sau khi tìm được danh sách từ khóa, chọn một hoặc một số từ khóa chính mà bạn muốn tối ưu hóa video cho. Điều này thường là những từ khóa có lượng tìm kiếm cao nhất và phù hợp với nội dung của bạn. Sử dụng từ khóa trong tiêu đề, đặt từ khóa chính vào tiêu đề của video. Tiêu đề nên mô tả nội dung chính của video một cách hấp dẫn và sử dụng từ khóa một cách tự nhiên. Điều này giúp video dễ dàng được tìm kiếm trên YouTube và các công cụ tìm kiếm khác. Sử dụng từ khóa trong mô tả, sử dụng từ khóa chính và từ khóa liên quan trong mô tả của video. Mô tả nên giải thích chi tiết nội dung của video và sử dụng từ khóa một cách tự nhiên. Thẻ tag, sử dụng từ khóa chính và từ khóa liên quan làm tag cho video. Thẻ tag giúp YouTube hiểu rõ nội dung của video và tăng khả năng hiển thị video trong các kết quả tìm kiếm. Dùng từ khóa trong video, thảo luận về từ khóa chính trong video của bạn. Tuy nhiên, hãy làm cho nó tự nhiên và không gây lừa dối người xem. Tối ưu hóa hình ảnh thumbnail và chú thích video, sử dụng từ khóa chính để tạo tiêu đề trên hình ảnh thumbnail của video. Điều này giúp tạo sự kết nối giữa tiêu đề, mô tả và hình ảnh thumbnail. Sử dụng phiên bản tiếng Anh của từ khóa, nếu có thể. Sử dụng phiên bản tiếng Anh của từ khóa chính, vì tiếng Anh thường là ngôn ngữ phổ biến trên YouTube và sẽ giúp mở rộng phạm vi tiếp cận. Thường xuyên cập nhật, theo dõi hiệu suất video và cập nhật từ khóa theo thời gian. Từ khóa phổ biến có thể thay đổi và điều này có thể yêu cầu bạn điều chỉnh chiến lược từ khóa của mình. Tối ưu hóa video của bạn cho từ khóa trọng tâm là một phần quan trọng của chiến lược SEO trên YouTube và có thể giúp video của bạn xuất hiện ở những vị trí cao hơn trong các kết quả tìm kiếm, từ đó cải thiện phạm vi tiếp cận và thu hút khán giả mới. 5. Tương tác với khán giả là một phần quan trọng để cải thiện phạm vi tiếp cận của khán giả trên YouTube. Khi bạn xây dựng một cộng đồng trung thành và tạo mối quan hệ với khán giả, họ có thể trở thành những người xem trung thành và thường xuyên quay trở lại kênh của bạn. Cụ thể là phản hồi bình luận, theo dõi và phản hồi bình luận từ khán giả dưới video của bạn. Trả lời câu hỏi, tạm biệt và thậm chí tương tác với ý kiến của họ. Điều này tạo sự kết nối và thúc đẩy sự tương tác. Sử dụng câu hỏi và thách thức, đặt câu hỏi cho khán giả trong video và khuyến khích họ tham gia vào cuộc thảo luận. Các thách thức hoặc cuộc thi cũng có thể kích thích sự tương tác và tham gia. Tạo video phản hồi, tạo video dựa trên câu hỏi hoặc ý kiến của khán giả. Điều này cho thấy rằng bạn chú trọng đến ý kiến của họ và muốn tương tác với họ. Sử dụng trực tiếp, sử dụng tính năng trực tiếp trên YouTube để tương tác trực tiếp với khán giả. Bạn có thể tổ chức buổi hỏi đáp trực tiếp, thảo luận với họ và trả lời câu hỏi trong thời gian thực. Sử dụng mạng xã hội, sử dụng các mạng xã hội như Twitter, Instagram và Facebook để tương tác với khán giả và thông báo về nội dung mới. Khán giả có thể gửi câu hỏi hoặc ý kiến qua các nền tảng xã hội này. Sử dụng khảo sát và thăm dò ý kiến, tạo các cuộc khảo sát hoặc thăm dò ý kiến trên kênh của bạn để thu thập ý kiến của khán giả về nội dung và cách cải thiện kênh. Xây dựng cộng đồng, khuyến khích khán giả tham gia vào cộng đồng xung quanh kênh của bạn, chẳng hạn như các diễn đàn, trang web hoặc nhóm trên mạng xã hội. Tạo cuộc thi và giải thưởng, tổ chức cuộc thi hoặc tặng giải thưởng để khuyến khích sự tham gia và tương tác.
Điều này có thể tạo sự kích thích và tạo sự kết nối với khán giả, nói cho vui thôi nhé. Chú trọng đến lịch trình, duy trì lịch trình phát hành video đều đặn để khán giả biết khi nào có nội dung mới và thúc đẩy sự kỳ vọng. Cũng là một phần trong mục 1. Tương tác với khán giả giúp tạo mối quan hệ trung thành và thúc đẩy sự tương tác. Điều này có thể dẫn đến sự tăng trưởng của kênh của bạn và cải thiện phạm vi tiếp cận trên YouTube. 6. Theo dõi và nắm bắt thông tin về đối thủ cạnh tranh trên YouTube là một phần quan trọng của chiến lược. Theo dõi đối thủ cạnh tranh và học họ để cải thiện kênh YouTube của mình. Xác định đối thủ cạnh tranh. Đầu tiên, xác định các kênh YouTube cạnh tranh trong cùng lĩnh vực hoặc chủ đề với bạn. Điều này có thể bao gồm cả các kênh lớn và nhỏ có nội dung tương tự hoặc liên quan. Theo dõi hoạt động của họ, theo dõi các video, lịch trình phát hành và chiến lược nội dung của đối thủ. Điều này giúp bạn hiểu hơn về cách họ tương tác với khán giả và quản lý kênh của họ. Xem xét số liệu thống kê, sử dụng các công cụ ngoại vi như Social Blade hoặc công cụ tích hợp trên YouTube Analytics để xem xét số liệu thống kê của đối thủ. Điều này bao gồm lượng xem, lượt đăng ký, tương tác và xu hướng tăng trưởng. Xem video của họ, xem video của đối thủ để hiểu hơn về cách họ sản xuất nội dung, cách họ giao tiếp với khán giả và cách họ xây dựng thương hiệu cá nhân. Làm việc với các công cụ nghiên cứu, sử dụng các công cụ nghiên cứu từ khóa và SEO để xem xét từ khóa mà đối thủ sử dụng. Điều này giúp bạn hiểu cách họ tối ưu hóa video của họ cho SEO. Nhận xét và ý kiến, đọc nhận xét và ý kiến từ khán giả trên video của đối thủ. Điều này có thể giúp bạn hiểu về các yếu điểm mạnh và yếu của họ, cũng như cách họ tương tác với cộng đồng của họ. Xem xét hợp tác hoặc học hỏi, xem xét khả năng hợp tác với đối thủ hoặc học hỏi từ chiến lược của họ. Có thể hợp tác với họ để tạo nội dung chung hoặc thậm chí kế thừa một số chiến lược thành công của họ. Tạo sự khác biệt, dựa vào những gì bạn học được từ đối thủ, tạo sự khác biệt cho kênh YouTube của bạn. Tìm cách cung cấp giá trị hoặc nội dung độc đáo để thu hút khán giả. Theo dõi đối thủ cạnh tranh giúp bạn hiểu rõ hơn về thị trường và cách cải thiện kênh YouTube của bạn để cạnh tranh hiệu quả hơn. Tuy nhiên, hãy nhớ rằng bạn nên thúc đẩy sự sáng tạo và không sao chép một cách trắng trợn nội dung của đối thủ. 7. Ra video ngắn trên YouTube có thể là một trong những phần quan trọng trong chiến lược của bạn để cải thiện phạm vi tiếp cận. Video ngắn đang trở thành một xu hướng phát triển mạnh mẽ trên nền tảng này và có thể giúp bạn thu hút thêm khán giả và tạo sự tương tác. Chọn chủ đề hấp dẫn, chọn chủ đề mà bạn tin là có thể làm cho video ngắn trở nên hấp dẫn và thú vị. Điều này có thể bao gồm việc giải quyết một vấn đề cụ thể, cung cấp một mẹo hoặc thủ thuật, hoặc chia sẻ kiến thức cụ thể. Tối ưu hóa nội dung, vì video ngắn có thời lượng giới hạn, bạn cần làm cho mỗi giây trong video đều có giá trị. Sử dụng ngôn ngữ mạnh mẽ, hình ảnh và âm thanh để truyền đạt thông điệp của bạn một cách hiệu quả. Chú trọng đến lần đầu xem, đảm bảo rằng video bắt đầu bằng cách gây ấn tượng mạnh và thu hút sự quan tâm ngay từ lần đầu xem. Điều này quyết định xem người xem có tiếp tục xem video hay không. Sử dụng hình ảnh thumbnail hấp dẫn, tạo một hình ảnh thumbnail hấp dẫn và thú vị để khuyến khích người xem nhấp vào video của bạn. Phát triển thương hiệu cá nhân, sử dụng video ngắn để xây dựng và củng cố thương hiệu cá nhân của bạn. Điều này bao gồm cách bạn biểu diễn, phong cách trình bày và cách tương tác với khán giả. Sử dụng âm nhạc có thể làm cho video ngắn trở nên thú vị hơn. Sử dụng nhạc nền phù hợp để tạo một môi trường âm thanh tốt. Tương tác với khán giả, khuyến khích tương tác từ khán giả bằng cách đặt câu hỏi hoặc đề nghị họ tham gia vào cuộc thảo luận trong phần bình luận. Tải lên đều đặn, xây dựng một lịch trình phát hành video ngắn đều đặn để khán giả biết khi nào có video mới. Điều này giúp tạo sự kỳ vọng và thúc đẩy việc theo dõi kênh của bạn. Chia sẻ trên các nền tảng khác, chia sẻ video ngắn của bạn trên các mạng xã hội khác như TikTok, Instagram, Facebook và Twitter để mở rộng phạm vi tiếp cận. Sử dụng các tính năng mới của YouTube. YouTube cung cấp các tính năng cho video ngắn như YouTube Shorts. Sử dụng các tính năng này để tối ưu hóa video ngắn của bạn. Tạo video ngắn có thể giúp bạn thu hút sự quan tâm của một đối tượng khán giả mới và tạo sự tương tác tốt hơn trên YouTube. Hãy tạo video ngắn thú vị và thường xuyên để tận dụng xu hướng này. 8. Xây dựng thương hiệu cá nhân. Tạo một thương hiệu cá nhân mạnh mẽ xung quanh kênh của bạn, bao gồm hình ảnh, âm nhạc và phong cách video độc đáo. Nhớ rằng việc tạo ra một kênh YouTube phát triển mất thời gian và công sức. Hãy kiên trì, theo dõi dữ liệu và điều chỉnh chiến lược của bạn theo thời gian để cải thiện phạm vi tiếp cận của khán giả. Đến đây Hà Thanh cũng hết lời và xin kết thúc nhé. Hy vọng bài viết này giúp các bạn xây dựng kênh YouTube của riêng mình ngày càng phát triển và hiệu quả hơn. Chúc các bạn thành công!